Xin chào các bạn, lại là mình đây. Như tiêu đề các bạn có thể thấy thì video này ở tập phần 1 mình sẽ nói về những cái cách mà mình đã bán sneaker và những món đồ về thời trang mà mình đã sử dụng trong vòng 3 năm nay mà mình thấy là hiệu quả nhất. Phần tiếp theo mình sẽ review nhanh cho các bạn một đôi giày Yeezy Boost 700 V3 phối màu cream. Những nền tảng bán hàng đầu tiên đó là bán hàng qua consignment store hay còn gọi là các store ký gửi, và nổi tiếng nhất ở đây đó chính là StockX, một công ty từ Mỹ và đã có trụ sở tại châu Âu từ cách đây khoảng 3-4 năm rồi. Các bạn ở châu Âu yên tâm là bán hàng ở trên này sẽ không có vấn đề gì cả, mua và bán. Và đây tôi ví dụ tôi sẽ bán đôi SB Dunk 2 Carpet Company, size là size 5,5. Hiện tại giá cái highest offer, cái giá cao nhất mà người mua có thể trả được là 410 euro, nhưng mà chắc chắn là tôi sẽ không bán luôn với cái giá này. Ví dụ như là giá 670 chẳng hạn thì mình sẽ thu được cái payout là 500 đó, xong rồi mình bấm xác nhận. Và lưu ý rằng đôi giày của chúng ta phải chắc chắn 100% là đôi giày mới, và trong vòng 2 ngày kể từ ngày bạn bán được đôi giày này thì bạn phải mang ra UPS để bạn gửi, nếu không là bạn sẽ bị phạt với số tiền là 15 đô. Hai đôi giày của mình, và bây giờ mình sẽ in cái label nó ra đó, để chấm đen cho tiết kiệm mực. In ra ở đây, sau khi mình đã in ra được 2 tờ thì tờ thứ nhất này bạn sẽ để vào trong hộp giày, nó sẽ chứa thông tin của cái order này của bạn ở StockX, và tờ thứ hai là một tờ label bạn sẽ dán ở ngoài hộp. Và đây, kết quả của mình đã xong ở đây, chúng ta sẵn sàng mang đi UPS thôi. Chúng ta sẽ đến với một consignment store thứ hai, đó là Clap. Ở đây thì cũng gần tương tự như bên StockX. Một đôi giày trước, ví dụ tôi sẽ bán này chẳng hạn, rồi đó đôi 700 V2 cream mới ra, size ở đây là size 8,5, có một đôi, và giá của tôi muốn đặt ra là, ví dụ tôi sẽ để ở đây là 340 chẳng hạn, nên tôi sẽ thu về được 340, và cái giá mà khi mà hiển thị tại Slack là 398 euro. Và một consignment store nữa mà các bạn có thể cân nhắc bán đó là Goat. Ở đây thì Goat thì cũng giống như là StockX. Bạn bán thành công thì hàng sẽ được ship tới Hà Lan, nhưng có một cái điểm yếu đó là Goat sẽ trả payout của bạn bằng đồng đô la, và khi qua cái PayPal thì cái tỷ giá của PayPal rất là thấp, nên là tôi không khuyến khích anh em ở EU bán qua Goat. Anh em nào ở Mỹ thì rất nên là dùng Goat anh em nhé. Ở các consignment store này thì có cái ưu điểm là bạn sẽ không bị mất thời gian đi qua đi lại, nhưng bù lại thì nó có chi phí cao, và ngoài ra thì payout khá chậm. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với việc bán đồ qua các web hoặc là app dạng private, là tức là bạn sẽ không thông qua một bên thứ ba nào hết và bạn không phải trả phí cho cái bên đấy. Thì tôi xin giới thiệu với mọi người, đầu tiên ở Đức các bạn có thể dùng để eBay Kleinanzeigen, có cả bản web lẫn bằng app. Ở đây thì là một cái chợ mà bán rất nhiều tất cả mọi thứ mà bạn có thể tìm được. Ví dụ bây giờ tôi sẽ tìm thử một đôi Yeezy 700 cream mới ra. Tôi sẽ chọn khu vực của mình, ở đây là thành phố tôi đang sống, Dresden. Và ở đây tôi đã có một số những cái deal không nhiều lắm, và một số những thành phố lớn khác thì bạn sẽ thấy có rất nhiều deal ngon. Ví dụ như Berlin có rất nhiều deal, bạn tha hồ lựa, và nhiều size khác nhau đó. Ok, ngoài ra thì các bạn có thể dùng qua một nền tảng web khác, đó là vintage.de hay là chấm cái gì đấy của quốc gia các bạn. Ở cái web này thì có xuất hiện ở nhiều nước châu Âu, UK và US đó. Ở đây thì cũng tương đối giống eBay Kleinanzeigen, bạn có thể đăng bán quần áo và các thứ linh tinh phụ kiện khác, nhưng mà ở đây thì mình đánh giá cao hơn eBay một điểm là giao diện nó rất là thân thiện, và nó có bán rất nhiều đồ vintage rất là hay cho các bạn thích vintage. App vintage có một điểm tốt hơn, đó là bạn có thể nhìn thấy được các cái đánh giá của mọi người, và cái đánh giá là chỉ khi mà bạn đã mua một cái hàng gì đó thì bạn mới có thể đánh giá được. Như ở đây tôi cũng mới dùng cái này, và tôi có một số những cái đánh giá ở chỗ này. Ngoài ra các bạn ở Hà Lan có thể tìm đến cái ứng dụng đó là Marktplaats. Đó,
Cái này thì là một trang của Hà Lan. Tôi cũng đã có từng một lần tìm mua một đôi Jordan 1 ở đây, nó cũng khá Tuy là nhiên những cái nền tảng này sẽ có rất nhiều hàng fake trộn lẫn và bạn phải đủ tỉnh táo và đủ kinh nghiệm khi mua bán trên này. Đối với eBay và tất cả những cái nền tảng này, nếu mà cái đồ nào bạn thực sự là bạn chắc chắn, hoặc là cái người bán hàng nào thực sự bạn chắc chắn về họ, thì bạn hãy dùng qua các hình thức thanh toán online như là PayPal hay là chuyển khoản. Còn nếu mà không ấy, thì bạn, đặc biệt là eBay, thì bạn tốt nhất là bạn nên tìm ở khu vực bạn sống và bạn đến bạn lấy ngay tại khu vực đó thì sẽ là ổn nhất. Tiếp theo thì các bạn có thể tham gia những cái hội nhóm ở trên Facebook. Ở Đức thì tôi xin giới thiệu với các bạn một số nhóm như sau. Các bạn có thể tham gia nhóm đầu tiên là nhóm One Siren Please. Đây là một cộng đồng tuy là cũng khá là non trẻ, nhưng mà tôi đánh giá là được tổ chức rất là quy củ bài bản và có lượng tương tác rất là tốt hiện tại ở Đức. Một nhóm tiếp theo là Verbal Botanischer Garten. Cái nhóm này là một nhóm chắc là nhóm mạnh nhất ở Đức hiện tại rồi. Rất nhiều thành viên và hoạt động buôn bán rất là sôi nổi. Nhưng mà tôi không sao, tôi vẫn chưa thể xin được vào cái nhóm này. Rất là khó hiểu, thì xin cách đây chắc là 2 năm trước rồi. Nhóm tiếp theo các bạn có thể tham gia đó là nhóm Seven Pelex. Cũng tương tự như One Siren Please. Tiếp theo nữa các bạn có thể tham gia một nhóm, chắc là nhóm này là nhóm lâu đời bậc nhất rồi. Đó là nhóm Sneaker Flow Mark. Đó là các bạn ở Đức, còn các bạn ở Hà Lan thì có thể tham gia vào nhóm đó là Sneaker Market NLEU. Không nhất thiết các bạn ở Hà Lan có thể tham gia những nhóm này, mình ở các quốc gia lân cận mình cũng có thể tham gia và họ cũng có nói tiếng Anh ở đây rất nhiều. Đó thì ngoài ra ở Hà Lan còn có một group khác là chuyên về Supreme, đó là Supreme NLEU. đây là một group Supreme mình đánh giá là tương đối là mạnh, hoạt động khá là tốt và có nhiều đồ hot trên này. Một nhóm nữa ở Bỉ, đó là một nhóm tên là Sneaker Place EU, nhóm của một người bạn rất là tốt của mình mới thành lập, còn tương đối là ít thành viên và đang trong thời kỳ phát triển. Ở UK có những nhóm đó là nhóm Sneaker UK Buy Sell Trade. Ở đây thì có cực kỳ đông thành viên từ khắp các nước trên châu Âu và hàng ngày lượng tương tác cực cao. Nhưng mà có một cái là cái group này cái sự quản lý là không tốt, nên là thường là có rất nhiều những cái bài đăng vớ vẩn và có rất nhiều scam hay là những cái đứa đi mua hàng xem mấy cái mở móm câu đầu tiên livestream bán hàng linh tinh vào đây. có free ship không, là những Ngoài ra thì còn có một group về Supreme ở UK là Supreme Community EU, UK EU. Group này cũng rất là đông thành viên và hoạt động cũng rất là sôi nổi. Ngoài ra các bạn nào quan tâm về Jordan 1 thì có thể tham gia vào group này. Mình đánh giá group này rất là cao. Đó là Jordan 1 Only Europe. Mình đánh giá group này rất là cao, có rất nhiều deal Jordan và rất nhiều những người chơi hẹn Jordan ở group này trên toàn châu Âu. Group nữa cho các bạn chuyên về SB Dunk, đó là group 90 Dunk SB Group. Nhóm này thì mang tính toàn cầu hơn và phần lớn các thành viên đến từ US, nhưng mà cũng có một phần cũng không quá là nhỏ là từ EU, nên các bạn cũng có thể mua và bán ở trên này được. Đó. Ngoài ra nếu các bạn muốn bán cho ở những nơi mà các bạn cảm thấy dễ dàng và tin tưởng hơn thì các bạn có thể tìm đến một hội nhóm của chúng mình, đó là hội nhóm của cộng đồng chơi giày Việt Nam tại EU, tên là Vietnamese Sneaker Place EU. Ở đây thì ở phần ghi ngay ban đầu này, lúc nào mình cũng ghi những post buôn bán trao đổi cuối tuần, và trong những post này thì các bạn có thể tìm mua hoặc bán những đôi giày mà các bạn mong muốn. Thì việc buôn bán qua các hội nhóm này thì có những điểm lợi là tiền các bạn sẽ nhận được luôn và không bị mất phí cho một bên thứ ba. Nhưng ngược lại thì các bạn sẽ mất công deal và sẽ càng khó khăn hơn nếu bạn là một seller chưa có nhiều feedback, và bạn sẽ có nguy cơ bị scam rất là nhiều, bởi vì sẽ không có một bên thứ ba nào đứng ra bảo vệ bạn cả, nên là bạn phải tỉnh táo và bạn phải có được kinh nghiệm để tránh những trường hợp scam.
Vậy là mình đã liệt kê cho các bạn tất cả những cách mà chính bản thân mình đã bán sneaker và quần áo trong chắc là khoảng gần 3 năm nay, và mình thấy nó khá là ổn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo của video, đó chính là review nhanh đôi giày này, Yeezy Boost 700 phiên bản cream. Và sau đây mình sẽ đến phần review nhanh đôi Yeezy Boost 700 V3 phối màu cream. Đôi giày này mới được release tuần vừa rồi đến từ app Confirm của Adidas và rất nhiều những retailer khác, và mình đã may mắn trúng được ở đây hai đôi, một đôi size 38 2/3 và một đôi size 42 cũng là size của mình luôn, ở trên app Confirm với giá retail là 240 euro. Giá retail đợt này đã giảm đi được là 60 euro so với những phiên bản Yeezy 700 khác. Mình cũng không hiểu tại sao nữa, họ vẫn giữ cho mình công nghệ boost ở trên đôi giày này, nhưng mà không sao cả, thế thì càng tốt cho những buyer thôi. Và mình xin phép được đến màn mở hộp. Đôi giày này size 42 này thì không đến từ Adidas nhé, nhưng mà bởi vì cái đôi size 42 của mình đã bán cho một bạn khác, và mình đã lấy cái số tiền đấy để mua lại size của mình là size 42, bởi vì mình là một fan của cái dòng giày 700 này, nên là mình quyết định là phải mua, phải giữ bằng được một đôi để đi. Và ở đây chúng ta có một cái tờ như là một cái phong thư, bên trong là có những cái bill, những cái shipping info return gì đấy đến từ một retailer từ Ý, đó tên là, cho mình cho bạn xem, Deliberty. Và chúng ta sẽ đến với nhân vật chính của ngày hôm nay. Chúng ta có ở đây, đó, chúng ta có ở đây một phối màu cream ở trên đôi Yeezy 700 V3, phối màu tương đối là giống phối màu static. Đó cũng là phối màu mình cực kỳ thích, chắc là thích cũng ngang ngửa cái phối màu OG mà mình đang có ở đây. Mình cực kỳ thích cái phối màu OG này, sau đó đến phối màu static. Mình có ở đây là một cái tag đến từ cái retailer từ Ý này, trông khá là sang chảnh. Bình thường nếu bạn mua giày từ Adidas hay là từ những retailer bình thường khác thì chỉ có đôi giày đến thôi, nó chẳng có cái gì thêm cả. Ở đây là họ đã làm này thì mình có cảm giác trông khá là sang trọng. Giờ mình sẽ đi sâu vào phần chi tiết của đôi giày. Chúng ta có ở đây một phối màu khá là tương tự với phối màu static rất là đình đám trước đó của dòng giày Yeezy 700 V3. Chỉ khác ở đây là ở phần hông, phần upper và phần toe box này có những sắc độ màu khác nhau của màu cream, nhìn trông cũng rất là đẹp, và đi nó sẽ không bị bẩn như là phối màu static nữa. Chúng ta có phần màu xám chạy dọc này, phần hai cái con mắt này, và phần dây giày, và những cái lỗ này là phần phản quang. Ở phía outsole thì chúng ta có một outsole rất là cơ bản, như những bao nhiêu đôi giày Yeezy 700 khác mà thôi. Còn cái phần dây giày này thì nó vẫn giữ nguyên cái kiểu như đôi Yeezy static, trông nó khá là chán ấy. Mình không thích duy nhất cái điểm này ở trên đôi giày này, nhìn trông nó hơi ẻo lả, không chắc chắn gì cả. Tiêu chung lại thì đây là một đôi giày rất xứng đáng, có trong danh sách mong muốn của tất cả các bạn, là một phối màu có sắc độ trắng, mà cứ sắc độ trắng thì là sẽ rất là dễ đi, đúng không bạn? Và đây là đôi giày mà cả nam và nữ đều có thể đi được hết.
Và giá của nó hiện tại thì nó cũng không quá là cao, đâu đấy rơi vào tầm hơn 300 euro cho size nam. Size nữ thì đắt hơn một xíu, khoảng đến 400. Nhưng mà giá nó so với những đôi 700 khác, đặc biệt là đôi static, thì nó vẫn rất là tốt rồi. Ngoài ra thì do sở hữu công nghệ boost nên là cảm giác đi của đôi này rất là thích. Đây sẽ là một đôi giày go to của mình. Cái size của đôi giày này thì mình khuyên các bạn, nếu các bạn có một bàn chân thon gọn thì các bạn có thể đi true to size. Còn nếu chân của các bạn hơi bè một xíu thì các bạn nên lấy cao hơn, cho mình là 0,5 size. Các bạn mà chân bè mà đi đôi này true to size thì thời gian đầu khoảng 5 đến 10 lần đầu tiên là các bạn đi cảm giác sẽ rất là đau. Giống như mình ngày trước mình lấy true size của mình là size 41/3 thì thời gian đầu mình đi rất là đau cái đôi Yeezy OG. Nhưng mà về sau thì nó đã giãn ra và bây giờ nó đi rất là thoải mái. Nhưng mà để an toàn nhất thì các bạn vẫn nên là lấy up 0,5 size nha các bạn nhé. Và bây giờ sẽ là phần on fit nhanh đôi giày này của mình. Và đó, video ngày hôm nay hy vọng video sẽ có ích cho các bạn có thể bán được những đôi giày nói riêng hay những món đồ về thời trang nói chung mà các bạn muốn, và giúp các bạn có một cái nhìn tổng quát về đôi Yeezy 700 V3 màu cream mới ra mắt đến từ Adidas. Hy vọng các bạn thích video này. Nếu các bạn thích video này, hãy để lại một like, một subscribe và để lại một bình luận phía dưới để giúp mình có thể cải thiện cho những video tiếp theo. Và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.